Chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 9 tháng 9 của FBNC với những tin tức nổi bật sau. Cuộc đối đầu trên biển giữa Bắc Kinh với các cường quốc phương Tây ngày càng sục sôi. Mới đây, Hải quân Mỹ tuyên bố nói rõ không có chuyện tàu khu trục bị Trung Quốc cảnh cáo ở đá Vành Khăn. Trong khi đó, chiến hạm Anh muốn răn đe Trung Quốc, Bắc Kinh lập tức nhắc nhở, vì thế hai nước nay đã khác 100 năm trước. Cách người hàng xóm hùng mạnh chỉ qua một eo biển hẹp, Đài Loan đang ráo riết tăng cường sức mạnh phòng thủ. Đáng chú ý, hòn đảo vừa tung ra máy bay không người lái thế hệ thứ hai, hỗ trợ đắc lực cho nhiệm vụ trinh sát và chiến đấu. Cũng là cuộc chiến với Bắc Kinh nhưng là thường chiến. Hôm 8 tháng 9, nữ ứng cử viên thủ tướng đã kêu gọi cần phải đảm bảo an ninh kinh tế Nhật Bản trước nguy cơ Trung Quốc. Cùng lúc đó, vấn đề đối nội của Trung Quốc cũng đang chứng kiến nhiều xáo trộn và thời cuộc xoay vần khó lường. Không ai ngờ giới tỷ phú lại có ngày lao đao khốn đốn khi chính quyền ông Tập muốn lấy của người giàu chia cho người nghèo. Một số tin nóng khác, liều mình cứu người, Bộ trưởng Nga qua đời ở tuổi 55. Bão Côn Sơn gây ngập lụt nghiêm trọng ở Philippines hiện đang tiến vào Biển Đông. Cơ quan châu Âu EMA ghi nhận thêm một tác dụng phụ cực kỳ hiếm gặp của vaccine AstraZeneca. Tất cả sẽ được cập nhật trong bản tin ngay sau đây. Hạm đội 7 thuộc Hải quân Mỹ vào ngày 7 tháng 9 thông báo tàu khu trục USS Benfold đã di chuyển trong khu vực 12 hải lý quanh đá Vành Khăn, thuộc quần đảo Trường Sa của Việt Nam nhằm khẳng định quyền tự do hàng hải. Trung Quốc chiếm đóng trái phép đá Vành Khăn cùng một số thực thể khác tại quần đảo Trường Sa, bồi đắp thành đảo nhân tạo, xây đường băng và triển khai khí tài tại đây. Đây là lần thứ 7 chiến hạm Mỹ thực hiện chiến dịch tự do hàng hải ở Biển Đông trong năm nay. Lần gần nhất chiến hạm Mỹ áp sát quần đảo Trường Sa là vào tháng 2. Tàu USS Benfold thực hiện tự do hàng hải tuân theo luật pháp quốc tế và sẽ tiếp tục các hoạt động thông thường trong vùng biển quốc tế, trích thông cáo của Hải quân Mỹ có đoạn viết. Đồng thời, hạm đội 7 còn có văn bản phản bác những tuyên bố phi lý của Bắc Kinh. Theo Fox News, Mỹ không nêu rõ phát ngôn nào của Trung Quốc khiến họ tức giận. Nhưng trước đó, thời báo Hoàn Cầu đã khẳng định sai trái rằng tàu Benfold đã bị lực lượng hải quân và không quân Trung Quốc cảnh cáo xua đuổi. Hoàn Cầu còn những lời đại tá Điền Quân Lý thuộc không quân Trung Quốc cho rằng ngày càng có nhiều bằng chứng cho thấy Mỹ là mối đe dọa lớn nhất, là kẻ phá hoại hòa bình nguy hiểm nhất ở khu vực. Đáp lại, hạm đội 7 cho rằng những phản ứng thiếu lý lẽ của Trung Quốc là nhằm diễn giải sai lệch hoạt động hàng hải tuân theo luật pháp của Mỹ. Đồng thời, Trung Quốc còn tiếp tục nêu yêu sách chủ quyền phi lý đối với phần lớn Biển Đông, bất chấp sự phản đối của các nước láng giềng Đông Nam Á. Hồi tháng trước, Phó Tổng thống Kamala Harris đã kêu gọi Singapore và Việt Nam thách thức những hành động bắt nạt của Trung Quốc trên Biển Đông. Mỹ nhận thấy rõ Trung Quốc đang ngày càng quyết liệt ở vùng biển chiến lược này, song song với việc điều hàng chục tiêm kích, bao gồm anh tặc cơ có thể chứa vũ khí hạt nhân để áp sát và uy hiếp Đài Loan. Đài Loan đang hối hả chuẩn bị cho cuộc tập trận Hán Quan lớn nhất năm với mục tiêu kiểm tra năng lực ứng phó trước mọi âm mưu đổ bộ chiếm đảo. Mới đây, lực lượng không quân Đài Loan cho biết họ vừa triển khai một loại máy bay không người lái UAV vũ trang tham gia vào cuộc diễn tập tăng cường ở căn cứ không quân Gia Thiện, huyện Hoa Liên. Đó là mẫu UAV Tenjun thế hệ thứ hai do Viện Khoa học và Công nghệ Quốc gia Trung Sơn phát triển nội địa. Tenjun thế hệ thứ hai có thân máy bay lớn hơn và sử dụng động cơ do Mỹ sản xuất. Nó cũng được cải tiến cánh quạt và các bộ phận ở thân sau. Viện Trung Sơn đã sản xuất 4 chiếc Tenjun gồm 2 chiếc thế hệ đầu tiên phát triển vào năm 2016. Dự án Tenjun tiến hành từ năm 2018 và dự kiến hoàn thành trong năm nay, tổng tốn gần 3,5 tỷ Đài tệ, tương đương hơn 124 triệu đô la. Đài Loan kỳ vọng có thể hoàn thành thử nghiệm loại UAV này vào cuối năm 2021 và sản xuất hàng loạt ngay từ năm sau. Kế hoạch nói trên cho thấy rõ nỗ lực hiện đại hóa khí tài của hòn đảo, đặc biệt là việc đẩy mạnh sản xuất nội địa, trong bối cảnh Bắc Kinh tăng cường gây áp lực cho các thương vụ nhập khẩu vũ khí. Với UAV Tenjun, Đài Loan có thể nâng cao đáng kể khả năng trinh sát, thu thập thông tin tình báo và tấn công vào các mục tiêu của kẻ thù một cách hiệu quả mà giảm thiểu hy sinh. Tàu sân bay hùng mạnh nhất của Anh SMS Queen Elizabeth vừa cập cảng Nhật Bản, đánh dấu bước khởi đầu của việc London hiện diện quân sự thường trực tại Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương nhằm kiềm hãm quyền lực trỗi dậy của Bắc Kinh. Theo Reuters, sau khi nhóm tác chiến tàu sân bay Anh về nước, hai tàu tuần tra vẫn sẽ hiện diện 5 năm hoặc lâu dài hơn ở khu vực. Trước động thái này, thời báo Hoàn Cầu, ấn phẩm của chính phủ Trung Quốc đã đăng đàn chỉ trích gay gắt, thậm chí xem thường và chế nhạo sức mạnh của Hải quân Hoàng gia Anh. Tờ báo dẫn lời chuyên gia quân sự Weldon Shue cho biết,
Cụm từ hiện diện quân sự thường trực chỉ là cách nói cường điệu. Trên thực tế, Anh chỉ để lại 2 tàu tuần tra với khả năng chiến đấu rất kém. Chúng thậm chí còn không được trang bị tên lửa. Ông Wei nói rằng, khi tính toán các yếu tố ngân sách quốc phòng về việc bảo trì sửa chữa, London sẽ không thể triển khai một trong 2 tàu sân bay của mình đến vùng biển quốc tế. Ông Wei còn nói, London khó tìm được chỗ đứng vững chắc ở khu vực. Nỗ lực tối ưu nhất của họ chỉ là tham gia diễn tập chung và huấn luyện ở khu vực hoặc triển khai các tàu chiến cấp thấp. Tiếp đó, Hoàn Cầu tiếp tục dẫn lời Cui Hong-yeon, chuyên gia nghiên cứu về châu Âu tại Viện Nghiên cứu Quốc tế Trung Quốc khẳng định, London thời hậu Brexit đang theo đuổi tham vọng nước Anh toàn cầu. London nhận xét khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương sẽ là trung tâm phát triển kinh tế và là sàn đấu khốc liệt nhất của các cường quốc. Vì vậy, Anh quốc quyết tâm khẳng định sự cam kết và vai trò của mình ở khu vực. Thế nhưng, làm sao nước Anh có thể thực hiện điều đó khi mà có vị trí địa lý cách xa đến nửa vòng trái đất? Câu trả lời mà Hoàn Cầu đưa ra chính là London phải rút tiền từ những lĩnh vực khác để đầu tư cho quốc phòng, chấp nhận hy sinh lợi ích về phát triển kinh tế xã hội. Đáng chú ý, tòa soạn ở Bắc Kinh nhắc nhở rằng Trung Quốc bây giờ không phải là Trung Quốc 100 năm trước mà có thể bị súng đạn của tàu chiến Anh ép buộc phải mở toàn cánh cửa. Trong thời đại ngày nay, nếu nước Anh dám thực hiện bất kỳ động thái khiêu khích nào ở Biển Đông thì đừng trách Trung Quốc đáp trả thẳng tay. Tờ Hoàn Cầu khẳng định như vậy và nói thêm, nước Anh hãy tỉnh táo lại, đừng mãi mơ mộng về những ngày đế quốc xa xưa và hãy coi chừng khi đưa tàu chiến đến trước cửa ngõ Trung Quốc. Phía London chưa lập tức phản hồi về bài viết sặc mùi khiêu khích của thời báo Hoàn Cầu. Tuy nhiên, chính quyền Thủ tướng Boris Johnson đang thực hiện kế hoạch xoay trục mạnh mẽ về châu Á, bắt tay với các đồng minh Mỹ và Nhật Bản, sẵn sàng răn đe, bắt buộc Trung Quốc tôn trọng trật tự và luật pháp quốc tế. Những thay đổi diễn ra ào ạt như thác đổ mà chính phủ Trung Quốc tiến hành đang khiến cho hơn 1,4 tỷ người dân choáng ngợp, từ giới tỷ phú công nghệ đến các em học sinh phổ thông. Đằng sau đó là tầm nhìn của Chủ tịch Tập Cận Bình, người kêu gọi xây dựng một đất nước thịnh vượng và quyền lực hơn, nhưng đồng thời cũng công bằng hơn và giảm khoảng cách giàu nghèo, với các biện pháp bao gồm tăng cường siết chặt kiểm soát xã hội và môi trường kinh doanh. Bắc Kinh đã khởi động một chiến dịch chống độc quyền và kìm cương những gã khổng lồ công nghệ, bao gồm đế chế thương mại điện tử Alibaba Group, tập đoàn game và mạng xã hội Tencent Holdings. Những công ty tư nhân đã trở nên hùng mạnh quá mức. Bắc Kinh muốn ngăn cản quyền lực đang ngày càng lớn dần của những công ty công nghệ này. Cảm nhận được môi trường kinh doanh ngày càng sôi sục và khó khăn hơn, giới tỷ phú công nghệ Trung Quốc vội vã chứng minh sự trung thành với đất nước, bao gồm việc cam kết chia sẻ tài sản theo chính sách thịnh vượng chung khá mơ hồ của ông Tập Cận Bình. Theo đó, Trung Quốc đang muốn rút ngắn khoảng cách chênh lệch giàu nghèo, trong bối cảnh nước này có số lượng tỷ phú nhiều hơn cả Hoa Kỳ. Alibaba, Tencent và nhiều công ty sừng sỏ khác đã quyên góp hàng tỷ đô la để tạo thêm việc làm mới và phục vụ cho các sáng kiến phúc lợi xã hội. Họ cũng khẳng định sẽ đầu tư phát triển chip xử lý và các loại công nghệ khác được Bắc Kinh xếp vào nhóm ưu tiên. Trên thực tế, các biện pháp chống độc quyền và kiểm soát quyền lực các tập đoàn công nghệ cũng diễn ra thường xuyên ở phương Tây. Tuy nhiên, Bắc Kinh lại tiến hành cứng rắn, mạnh tay và đột ngột, vì vậy có thể tạo nên tác dụng ngược. Chính sách mới có thể đe dọa đến sự sáng tạo công nghệ và ảnh hưởng tới tăng trưởng kinh tế của đất nước, vốn đang có chiều hướng giảm dần. Các nhà đầu tư nước ngoài đã cảm thấy lo lắng, họ rút lui và làm bốc hơi 300 tỷ đô la giá cổ phần Tencent. Tình cảnh cũng thảm khốc không kém ở nhiều tập đoàn lớn khác. Sự cứng rắn của Bắc Kinh còn đang làm nảy sinh nhiều tranh luận trái chiều. Chuyên gia Lu Zihen từ Viện Nghiên cứu An ninh Zhongkai cho rằng Trung Quốc đang chuyển mục tiêu từ thịnh vượng ban đầu cho một số người sang mục tiêu thịnh vượng chung của xã hội. Đồng thời, giới chức đang tập trung vào công nghệ, khoa học và sản xuất hơn là tài chính và bất động sản. Tuy nhiên, nhà phân tích Cha Sun từ Đại học Phúc Đáng Thượng Hải cho rằng không thể nào đạt được sự thịnh vượng chung của xã hội bằng cách cướp của người giàu chia cho người nghèo. Sani Takahashi chưa phải là cái tên được chú ý nhất trên đường đua giành ghế tân thủ tướng Nhật Bản, nhưng bà vừa đánh bóng danh tiếng của mình khi phát biểu tranh cử vào hôm qua ngày 7 tháng 9. Nữ chính trị gia nhấn mạnh nếu trở thành nhà lãnh đạo của Đảng Công quyền Dân chủ Tự do LDP của Nhật Bản, bà sẽ tăng cường đảm bảo an ninh kinh tế của đất nước nhằm cạnh tranh khốc liệt với Trung Quốc. Bà Takahashi, 60 tuổi, là cựu Bộ trưởng Thông tin và Nội vụ. Hiện bà đang tìm kiếm sự ủng hộ của phe cánh diều hâu, vốn chi phối chính trường nước Nhật thời hậu chiến. Bà cũng nhận được sự hậu thuẫn của cựu Thủ tướng Shinzo Abe, người dẫn dắt đất nước từ năm 2012 đến năm 2020. Bà Takahashi nói với các phóng viên ở Tokyo rằng sẽ nới lỏng các xiềng xích về chính sách tài khóa của Nhật Bản và thành lập một cơ quan tập trung vào an ninh mạng. Chúng ta phải chuẩn bị cho một cuộc chiến mới, cựu Bộ trưởng Nội vụ nhấn mạnh và đề cập những mối đe dọa to lớn đối với Nhật Bản trên đấu trường an ninh mạng và không gian. Bà Takahashi cho rằng vệ tinh của chúng ta có thể bị tấn công, cáp quang dưới biển có thể bị cắt đứt. Chúng ta nên tập trung các nguồn lực để đảm bảo an ninh quốc gia vững chắc hơn.
Ngoài vấn đề an ninh mạng, ứng viên thủ tướng còn cam kết thành lập một cơ quan tương đương với Hội đồng Giám sát đầu tư nước ngoài của Mỹ nhằm ngăn cản công nghệ Nhật Bản bị rò rỉ sang các nước đối thủ, bao gồm Trung Quốc. Bà Takeshi đang được nhiều người kỳ vọng trở thành nữ thủ tướng đầu tiên của Nhật Bản, quốc gia vẫn đang chật vật tìm cách đảm bảo bình đẳng giới ở môi trường làm việc, đặc biệt là trong giới chính trị. Bà Takeshi kể rằng, 30 năm trước khi mới bắt đầu theo đuổi sự nghiệp chính trị, mọi người xung quanh đã hỏi liệu một cô gái nhỏ bé như bạn đây có thể làm được gì? Bà Takeshi nhấn mạnh, đảng LDP đã thay đổi rất lớn trong 3 thập kỷ qua và trong tương lai sẽ càng có nhiều người phụ nữ hơn nữa vươn đến các nấc thang quyền lực. Chuyển sang các tin tức về an ninh thế giới, hãng Tổng thống Nga RIA cho biết Bộ trưởng ứng phó khẩn cấp Yevgeny Zinitsev đã qua đời trong cuộc diễn tập huấn luyện ở Bắc Cực vào hôm qua ngày 8 tháng 9. Bộ trưởng 55 tuổi, nhậm chức từ năm 2018, đã hy sinh trong nỗ lực cứu mạng người khác. Theo RIA đưa tin nhưng không nói rõ chi tiết. Trong khi đó, tổng biên tập đài truyền hình RT của Nga nói rằng Bộ trưởng Zinitsev đã nhảy xuống nước để cứu một người quay phim bị trượt ngã. Tuy nhiên, không may là ông rơi trúng một tảng đá và sau đó qua đời. Người quay phim cũng thiệt mạng. Được biết, ông Zinitsev tới Bắc Cực để theo dõi những cuộc diễn tập lớn và giám sát việc xây dựng một thao trường ở thành phố Norilsk. Trước khi trở thành bộ trưởng, ông Zinitsev từng là vệ sĩ và trợ thủ của Tổng thống Vladimir Putin. Người phát ngôn Điện Kremlin cho biết, Tổng thống đã gửi lời chia buồn tới gia đình bộ trưởng. Một chiếc tàu đã bị đắm ở bang Assam, miền đông bắc Ấn Độ. Nguyên nhân tai nạn là do va chạm với một tàu khác, khiến ít nhất một người chết, 30 người mất tích và 42 người đã được giải cứu, theo giới chức cho biết vào hôm qua ngày 8 tháng 9. Người phụ trách đội cứu hộ quận Johat của bang nói rằng có khoảng 60 đến 120 hành khách trên tàu khi thảm kịch xảy ra. Các nhân chứng cho biết ước tính tàu chở hơn 100 hành khách, như vậy số người mất tích nhiều khả năng lớn hơn thống kê ban đầu. Mưa lớn kéo dài cùng với gió giật mạnh đã tấn công thủ đô Manila của Philippines do ảnh hưởng của bão Côn Sơn vào hôm qua ngày 8 tháng 9. Nhiều tuyến đường bị ngập nước nghiêm trọng. Trước đó, bão Côn Sơn với sức gió 150 km/h đã đổ bộ vào miền trung Philippines hôm 7 tháng 9, gây tàn phá nhà cửa, ngập lụt ở vùng trũng và khiến hầu hết chuyến phà bị gián đoạn giữa miền Tây Bắc đến hòn đảo chính Luzon. Hiện Philippines chưa báo cáo thương vong trong đợt bão lũ, tuy nhiên cơ quan ứng phó thiên tai quốc gia đang xác minh báo cáo 5 ngư dân mất tích. Philippines thường xuyên hứng chịu mưa bão, tần suất khoảng 20 cơn bão mỗi năm. Đêm 8 tháng 9, bão Côn Sơn sẽ vượt qua Philippines vào Biển Đông, sức gió mạnh nhất 90 km/h, cấp 9 và còn thay đổi nhiều về cường độ đường đi. Cơ quan khí tượng Việt Nam dự báo bão mạnh nhất cấp 11 khi đi qua quần đảo Hoàng Sa và suy yếu khi gần đảo Hải Nam Trung Quốc. Bão có thể gây gió mạnh trên Bắc Biển Đông trong các ngày từ ngày 9 đến ngày 11 tháng 9. Trong đó, khu vực quần đảo Hoàng Sa có gió mạnh cấp 11 trong ngày 10 tháng 9. Vụ nổ khí ga ở tòa chung cư 9 tầng gần thủ đô Nga đã khiến cho 2 người thiệt mạng, công trình bị hư hỏng nặng, theo giới chức cho biết vào ngày 8 tháng 9. Những lỗ hổng lớn xuất hiện khi bức tường bê tông bị chọc thủng sau vụ nổ kinh hoàng ở thành phố Nogin, cách thủ đô Moscow 50 km về hướng đông. Dưới mặt đất, cát bụi và những mảnh vỡ nằm ngổn ngang khắp nơi. Hãng Interfax dẫn lời Ủy ban điều tra địa phương cho biết, thống kê sơ bộ có 5 người bị thương, một người đàn ông và một phụ nữ thiệt mạng. Đội cứu hộ đang tìm kiếm bên dưới đống đổ nát. Hiện 173 cư dân sống trong 73 căn hộ đã được di tản. Hôm thứ Tư ngày 8 tháng 9, Cơ quan Quản lý Thuốc và Dược phẩm châu Âu vừa bổ sung hội chứng thần kinh Guillain-Barré cực kỳ hiếm gặp, gọi tắt là CPS, vào danh sách tác dụng phụ có thể xảy ra khi tiêm vaccine ngừa COVID-19 của hãng AstraZeneca. Cụ thể, Cơ quan Dược phẩm châu Âu EMA cho biết đã nhận thấy mối liên hệ giữa hội chứng CPS với việc tiêm vaccine của hãng AstraZeneca. Tỷ lệ được ghi nhận trong báo cáo là 883 ca mắc CPS trong số 592 triệu liều được triển khai trên toàn cầu tính đến ngày 31 tháng 7. EMA nhấn mạnh tác dụng phụ nói trên cực kỳ hiếm gặp, có thể nói là hiếm nhất trong danh sách, và nhìn chung lợi ích của vaccine vượt xa các nguy cơ. Trước đó, Cục Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Hoa Kỳ FDA cũng cảnh báo hội chứng rối loạn thần kinh CPS có thể là tác dụng phụ sau khi tiêm vaccine Johnson & Johnson. Mặt khác, cơ quan châu Âu EMA cũng đã lập danh sách một số tác dụng phụ nhẹ sau khi tiêm vaccine của Johnson & Johnson, Moderna và AstraZeneca. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm của quý vị. Hãy đăng ký kênh để cập nhật những diễn biến mới nhất trong các bản tin tiếp theo của FBNC. Xin chào và hẹn gặp lại!